Xót xa, cậu chiến binh khóc hết nước mắt vì nhiều lần quay lại chiến trường năm xưa, tìm hài cốt đồng đội cũ đã hy sinh nhưng không tìm được đồng đội năm ấy. Mày cho tao tạ lỗi, không thể nào đưa mày về được. Tao chịu rồi. Mình ơi!